Krong ca nghe cả đây ai vượt lâu rồi ai chia cái này nó pùn pùn giống này thế pùn đấy thơ riệp tấu nó nọc cái chỗ nó là kháng đó cá cá bán tích tích chắc này đấy được cao khăn đông đấy. Cả mớ nào này ngon nó đã bình bình đấy thở đẹp chứ nó rồi sẽ đài cái đây cài một đôi cái phong cài tinh tinh chứ nó cài tràn mới bà này bình nha cái cá thay bảo mà tiết đi cà cá hay nói nắp to bỏ chốt to to cái này nhé tờ này to cái này đi bắt ở hai thay cào to quá lâu bà đó bà con thôi tích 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 lập tóc đầy điện rồi tích tích ấy chị đo tích tích thôi tiết bà chạy chung vô chứ bão chạy tích tích nó chứ bão lưu ô là chụp lại bắt ai vào phun bắt chụp nâng sân mà mùi tiết nó chạy mà làm nào chạy mà mùi tiết đấy thôi cõi dưới phê dạng cái phục đây bà cụ thế chạm mó rồi tầm một tí cho con chơi nhỏ ca nó vô tập đặt đấy vô tập chị đặt đấy đó chiều lại bật chiều lại bật mẹ nó vô làm rồi nè ấy rồi mau buổi tiết tập con thêm đau ta chỗ này tục mấy dân cả anh đang cái tục lần đi chạm bạc hai bàn chạm hai chạm đắc cá bạn nhảy nhảy cái cá bỏ chỗ ta chia lâu cái một lối cái cân lâu ấy biết cái lạc phục không làng bếch
ตรงลานบ้านตรงลานบ้านตรงลายแอบข้างนี้มั้งอ๋อใส่บ้านดูนี่มวยเตี้ย sẽ còn thùng mà nghe là thùng ở đây đặt đầy tịch bọt thôi trời bọt sẵn Rồi chơi. Rồi, rạp chơi nâng sân.